của tất cả quý vị. Đó là niềm vui, là niềm hạnh phúc và những tình cảm ưu ái của quý vị đã dành cho nghệ sĩ ưu tú Như Linh này với những lời tốt đẹp nhất. Và trong niềm hân hoan vui vẻ để được chào đón tất cả quý vị, giờ đây xin mời quý vị hãy dành một tràng pháo tay thật lớn, thật nồng nhiệt thay cho lời chúc mừng để đón mừng ngôi sao sân khấu nam nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh. Vâng, em xin mời cậu. Kính thưa cậu, niềm vui và niềm hân hoan hôm nay, tôi xin phép cậu có đôi lời đến tất cả quý vị có mặt trong buổi tiệc hôm nay. Xin cảm ơn tất cả các dì, các em, các cháu, các bạn đến dự sinh nhật của Linh. Không biết nói gì hơn. Đại diện cho gia đình Linh và nữ ca sĩ Trần Quốc Thanh chân thành cảm ơn tất cả các bạn bè, các dì, các cháu đến dự. Nữ ca sĩ Trần Quốc Thanh của ngày 10 tháng 12 Như Linh được mệnh danh là nữ Thanh Thúy 2. Mời lên luôn. Vậy mà nữ Thanh Thúy 2 đó. Bây giờ nữ Thanh Thúy 2 có thể nào mở màn đầu tiên được không? Kiên cậu đi nè. Một đêm anh mơ niềm dịu dĩnh đưa nhau về thăm quê hương ơi hương hồn. Bàn tay anh đang dìu em bước trên con phố đi trong hoang vắng chiều nay.